Xin chào các bạn, chủ đề hôm nay mình muốn chia sẻ là ung thư thực quản. Phần trình bày của mình bao gồm 4 nội dung: 1. Tổng quan tài liệu, 2. Chẩn đoán, 3. Điều trị, 4. Một số nghiên cứu gần đây và được trình bày dưới 3 video. Mời các bạn cùng theo dõi. 1. Tổng quan tài liệu. Theo Globocan năm 2020, trên thế giới có khoảng 19,3 triệu ca ung thư mới được chẩn đoán. Trong đó, ung thư thực quản đứng vị trí thứ 7, chiếm 3,1% số các ca mới được chẩn đoán, nhưng đứng vị trí thứ 6 về tỷ lệ tử vong, chiếm 5,5% trong tổng số 9,9 triệu ca tử vong do ung thư. Tại Việt Nam, năm 2020 ghi nhận 3.281 ca ung thư thực quản mới được chẩn đoán với 3.080 ca tử vong. Mặc dù có nhiều tiến bộ trong công tác chẩn đoán và điều trị, nhưng ung thư thực quản là ung thư có tiên lượng rất xấu. Tỷ lệ bệnh nhân sống sau 5 năm chỉ đạt từ 15 đến 20% tùy theo các nghiên cứu. Phân loại của WHO năm 2020 chia các cái khối u thực quản thành 4 nhóm. Thứ nhất là các cái khối u biểu mô lành tính, chủ yếu là u nhú biểu mô vảy, chiếm từ 0,01 đến 0,45%. Nhóm thứ hai là các cái tổn thương tiền xâm nhập và loạn sản, bao gồm các khối u không phải biểu mô dạng Barrett và loạn sản biểu mô vảy. Nhóm thứ ba là các cái khối u biểu mô ác tính và khối u thần kinh nội tiết, bao gồm ung thư biểu mô tuyến, ung thư biểu mô tuyến nang, ung thư biểu mô niêm mạc, ung thư biểu mô tuyến vảy, ung thư biểu mô tế bào vảy, ung thư biểu mô không biệt hóa và u thần kinh nội tiết. Các nhóm u không phải biểu mô như lympho, sarcom. Mặc dù phân loại của WHO rất phức tạp, nhưng trong thực tế lâm sàng thì ung thư thực quản chủ yếu gồm hai loại mô học chính, đó là ung thư biểu mô tuyến và ung thư biểu mô vảy. Sự khác biệt về loại mô học thì có liên quan đến chủng tộc và các vùng địa lý. Thì tại Việt Nam thì chủ yếu ung thư thực quản là ung thư biểu mô tế bào vảy, chiếm hơn 90% các cái trường hợp ung thư thực quản được chẩn đoán. Các cái yếu tố nguy cơ của ung thư thực quản thì ung thư biểu mô tế bào vảy liên quan chủ yếu đến tình trạng hút thuốc lá và lạm dụng rượu. Trong khi đó, ung thư biểu mô tuyến chủ yếu liên quan đến bệnh trào ngược dạ dày thực quản, bệnh Barrett, béo phì và tình trạng dinh dưỡng. Hút thuốc lá và uống rượu cũng là yếu tố nguy cơ của nhiều các ung thư khác như ung thư vùng đầu cổ, ung thư phổi, gan. Vì thế, việc tuyên truyền vận động nhân dân không hút thuốc lá và uống rượu thì có ý nghĩa rất quan trọng trong việc phòng ngừa ung thư. Vị trí của khối u thực quản thì u thực quản thì được chia thành là u thực ở quản đoạn cổ, đoạn ngực và đoạn bụng. Trong đó đoạn ngực được chia thành 1/3 trên, 1/3 giữa và 1/3 dưới. Xác định vị trí khối u thực quản thì dựa trên nội soi dạ dày thực quản và chụp CT ngực. Dựa trên nội soi thì người ta sẽ tính khoảng cách từ cung răng trước đến vị trí của khối u. Nếu từ 15 đến bé hơn 20 cm là thực quản đoạn cổ, từ 20 đến bé hơn 25 cm là thực quản 1/3 trên, từ 25 đến bé hơn 30 cm là thực quản 1/3 giữa, từ 30 đến bé hơn 40 cm là thực quản 1/3 dưới. Dựa trên CT thì tính từ là vị trí này là sụn nhẫn cho đến bờ trên của cán xương ức là thực quản đoạn cổ, từ bờ trên cán xương ức cho đến tĩnh mạch azygos là thực quản 1/3 trên, từ tĩnh mạch azygos đến bờ trên của tĩnh mạch phổi dưới là thực quản đoạn 1/3 giữa, và từ tĩnh mạch phổi dưới cho đến chỗ nối dạ dày thực quản là thực quản 1/3 dưới. Nhưng thực tế thì khối u thực quản sẽ phát triển theo cái chiều dài, nhiều trường hợp khối u kéo dài đến tận 6-7 cm thì có thể chẩn đoán là khối u ở 1/3 giữa và 1/3 dưới, vân vân. Đối với khối u ở vị trí chỗ nối dạ dày thực quản thì mô học chủ yếu là ung thư biểu mô tuyến, và theo phân loại của Swear chia làm Type 1, Type 2 và Type 3. Type 1 là khi tâm của cái khối u từ 1 đến 5 cm phía trên của đường Z. Loại 2 là khi tâm của khối u từ 1 cm phía trên và 2 cm phía dưới của đường Z. Loại 3 là khi tâm của khối u nằm trong khoảng từ 2 đến 5 cm phía dưới của đường Z. Loại 1 và loại 2 sẽ được chẩn đoán và điều trị theo ung thư thực quản.
Loại 3 sẽ được chẩn đoán và điều trị theo ung thư dạ dày. Mô học của mô học của thực quản thì bao gồm các lớp. Thứ nhất là lớp biểu mô, chủ yếu là biểu mô vảy. Dưới lớp biểu mô là lớp màng đáy. Dưới lớp màng đáy là lớp mô đệm. Dưới lớp mô đệm là lớp cơ niêm, đến lớp dưới niêm mạc. Sau đó là lớp cơ. Lớp cơ thực quản thì bao gồm lớp cơ vòng ở trong, lớp cơ dọc ở ngoài và 1/3 trên là cơ vân và 2/3 dưới là lớp cơ trơn. Bên ngoài lớp cơ thì có lớp áo ngoài cơ. Đặc điểm tiếp theo là thực quản không có lớp than mạc. Chính vì thế, khi mà khối u phát triển thì dễ xâm lấn vào các cơ quan lân cận. Đây là hình ảnh trên kính hiển vi tương ứng. Đây là lớp biểu mô, lớp màng đáy, lớp mô đệm, lớp cơ niêm, lớp dưới niêm mạc và lớp cơ. Đặc điểm tiếp theo đó là thực quản thì có hệ thống mặt bạch huyết rất là phong phú, dẫn vào các cái hạt bạch huyết và các hạt bạch huyết này sẽ đổ về ống ngực. Chính vì cái đặc điểm này nên khối u thực quản hay di căn hạch và từ rất sớm và có hiện tượng nhảy cóc, nghĩa là các cái khối u thực quản ở vị trí 1/3 dưới có thể di căn các hạt bạch huyết ở đoạn khí quản đoạn thấp, hoặc là khối u thực quản 1/3 trên thì có thể di căn đến cái hạt cặn tâm vị dạ dày. Vì thế nên việc cái chẩn đoán rất là quan trọng để đưa ra cái quyết định điều trị phù hợp cho bệnh nhân. Đây là các cái hạt vùng của ung thư thực quản. Nhìn từ bên trái, bên phải và nhìn phía trước thì bao gồm là nhóm 1 là hạt cổ thấp bên phải và bên trái, nhóm 2 là hạt cặn khí quản đoạn cao bên phải và bên trái, nhóm 4 là hạt cặn khí quản đoạn thấp bên phải và bên trái, nhóm 7 là hạt dưới carina, nhóm 8 là hạt cặn thực quản bao gồm thực quản đoạn trên, giữa và dưới. Nhóm 9 là nhóm hạt cặn dây chằng phổi. Nhóm 15 là hạt trên cơ hoành, 16 là hạt cặn động mạch chủ, 17 là nhóm hạt cặn động mạch vị trái, 18 là nhóm hạt cặn động mạch gan trung, 19 là nhóm hạt cặn động mạch lách, 20 là nhóm hạt cặn động mạch thân tạng. Các cái triệu chứng lâm sàng của ung thư thực quản thì được chia thành là các cái triệu chứng tại chỗ và các cái triệu chứng hệ thống. Các triệu chứng tại chỗ là do khối u phát triển và chèn ép các cơ quan xung quanh gây ra. Các cái triệu chứng hay gặp nhất đó là nuốt nghẹn, khi mà khối u xâm lấn vào trong lòng ống tiêu hóa, cản trở cái việc lưu thông và bệnh nhân sẽ có biểu hiện nuốt nghẹn chia làm 4 độ. Độ 0 là bệnh nhân ăn uống bình thường, độ 1 là bệnh nhân cảm giác nuốt nghẹn nhưng vẫn ăn được cơm, độ 2 là bệnh nhân ăn được thức ăn bán đặc như là cháo, súp, độ 3 là bệnh nhân vẫn nuốt được chất lỏng như là nước bọt, độ 4 là bệnh nhân không nuốt được hoàn toàn. Đau khi nuốt, khản tiếng, buồn nôn, hơi, chua và triệu chứng do chảy máu khối u. Các cái triệu chứng hệ thống như là sút cân không rõ nguyên nhân, hạt bất thường vùng cổ và các cái triệu chứng khác do khối u di căn như là đau xương, vân vân. Các cái triệu chứng lâm sàng thì rất là đa dạng, nhưng phần lớn bệnh nhân đi khám vì là nuốt nghẹn và sụt cân. Vậy là kết thúc video thứ nhất. Nếu các bạn thấy video hay và có ý nghĩa, xin like, share để cho mình có động lực ra video tiếp theo. Xin cảm ơn.